Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ bánh bông lan bột nếp lá dứa. Bánh này thì cực kỳ thơm luôn. Lần trước mình có chia sẻ một cái bánh bông lan bột nếp á, nhưng mà lần này thì mình sẽ để thêm lá dứa vô. Cái bánh nó cực kỳ thơm ngon luôn á. Cái này nó xốp nè, núng na núng nính luôn. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Thành phần nguyên liệu thì ở đây mình có 40g dầu ăn, 40g nước lá dứa, 40g sữa tươi không đường, 2 cái trứng gà, 120g bột nếp, 70g đường. Bột nếp thì cô bác anh chị chọn hiệu nào cũng được hết, nhưng mà mình chọn cái loại bột nếp mịn á. Bánh hôm nay thì mình không có dùng bột nổi. Tí xíu nữa mình chia sẻ cách đánh trứng để mình không có cần bột nổi nha. Thành phần nguyên liệu thì mình sẽ để bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác anh chị dễ chuẩn bị hơn. Mình sẽ cho vào tô 2 cái trứng gà. Trứng này mỗi một trứng là 60g, mình tính cả vỏ luôn. Mình sẽ đánh tan cái trứng này ra trước. Đánh tan trứng xong rồi thì cô bác anh chị cho 70g đường vô. Mình tiếp tục mình đánh bông cái trứng này lên. Máy của mình nó có 3 số thì mình đánh ở số 2 nha. Cô bác anh chị đánh trứng khi nào mình dở que đánh trứng lên nó chảy một cái đường băng như vậy. Cô bác anh chị vẽ chữ lên trên này cũng được luôn, mà không có bị lan ra liền. Như vậy là được nha. Mình đánh như vậy thì mình không có cần phải dùng bột nổi. Cô bác anh chị thấy mình vẽ cái bột lên trên mặt như vậy nè. Tiếp theo thì mình sẽ cho 40ml dầu ăn. Mở cái máy số 1 để vừa đánh vừa trộn nha. Mình trộn cho nó đều lại rồi thì mình sẽ cho 40ml sữa tươi không đường. Mình cũng mở số 1 để mình đánh thì mình trộn lên. Và tiếp theo thì mình sẽ cho 40ml nước cốt lá dứa. Nước cốt lá dứa này thì mình xay ra rồi mình để lóng trong lại, mình bỏ cái nước trong rồi mình lấy cái nước đục ở bên dưới thôi nè, cho nên nó rất là đậm luôn. Rồi mình cũng trộn lên cho nó đều nha. Sau cùng thì mình sẽ gây 120g bột nếp vô. Bột nếp này thì nó không có gión cục, nhưng mà mình cũng để qua cái gây gì, nó không có gión cục giống như bột mì. Mình dùng cái muỗng dẹp này mình trộn cho bột nó đều lại. Cô bác anh chị dùng cái muỗng mình trộn, hoặc là mình dùng cái phới lòng á mình trộn cũng được. Trộn cho nó đều lại rồi thì mình sẽ cho vào trong khuôn để nướng luôn nha. Hôm nay thì mình dùng cái khuôn tròn, khuôn đáy G16, mình lót miếng giấy nến ở bên dưới cái khuôn. Mình nướng cách thủy cho nên là mình dùng cái miếng giấy bạc vậy nè, mình lót ở dưới cái đáy khuôn á. Cho hết cái phần bột này vô. Cho cái khuôn lên trên cái dĩ nướng. Mình cho nước sôi xuống với cái dĩ nè, cái khay nướng nè. Mình cho lên khoảng chừng 1 phân vậy đó. Nước thiệt là sôi luôn nha. Nếu như nước không sôi thì cái bánh của mình nó dễ bị chai á. Bây giờ thì mình cho vào lò luôn nha. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 15 phút. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò luôn. Mình nướng ở nhiệt độ là 140 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian nướng là 45 phút, không cần mở quạt. Cô bác canh nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Mỗi một cái lò nướng thì nhiệt độ nóng nó khác nhau á. Nếu như cô bác anh chị hiểu cái ý lò nướng nhà mình á thì mình nướng bánh bông lan rất là dễ luôn. Bánh của mình nó nở lên đầy cái khuôn này nè. Lần trước á mình cũng có chia sẻ cái bánh đầm bằng bột nếp á, cũng rất là ngon luôn, nhưng mà không có để nước lá dứa. Mình để nước lá dứa vô cái bánh của mình nó thơm lắm.
nở lên cao rồi nè, dòng cái mặt bánh là nhìn thấy thích cái chừng luôn. Bánh mình bây giờ đã nướng xong rồi. Cô bác anh chị hé cửa lò ra, mình để cái bánh ở trong lò 3 phút nữa thì mình hãy lấy ra nha. Lấy ra liền cái bánh mình nó sốc nhiệt á, nó dễ bị xẹp xuống á. Cái mặt bánh rất là đẹp luôn rồi nè. Vậy thì mình sẽ lấy cái bánh ra khỏi lò luôn. Cái bánh của mình coi nè, nhìn rất là ngon luôn á. Mình sẽ lấy cái dĩ gì nè, thì cô bác anh chị mình lật úp cái bánh xuống. Nó còn nóng quá. Mình để trên cái dĩ gì luôn, để tí xíu nó nguội thì mình hãy lật lại. Bánh mình bây giờ đã nguội rồi, mình sẽ đi lấy cái bánh ra. Cái dĩ nó nổi lằn lên trên mặt bánh nè, chọc vòng vòng cái bánh ra gì nè. Mình không có thay dầu mà mình cũng không có lót cái nến ở xung quanh cái khuôn á, để cho cái bánh nó leo rồi nó bám lên trên cái thành khuôn gì nè. Cái bánh này thì nó mềm dữ lắm. Wow, coi nè, đẹp quá chừng luôn. Lúc nãy mình tưởng đâu là cái màu này nó không có đậm ha, nhưng cuối cùng cái màu nó đậm quá chừng nè, nhìn thấy mê luôn á. Coi nè, cái bánh nó núng nà núng nín luôn. Đây là cái bánh của mình zoom gần lại cho cô bác anh chị xem nè. Nó rất là mềm luôn á, núng na núng nín luôn, thơm quá chừng thơm luôn. Bây giờ thì mình sẽ cắt ra. Cái bánh mình để nguội nãy giờ mà nó không có bị xẹp mặt xuống nè, cũng không có bị thắt eo luôn, cực kỳ mê luôn á. Mình dỡ cái miếng này ra. Núng nà núng nín luôn, mà nào cái bánh nó rất là nhẹ luôn á. Trời ơi, thấy mê chưa, coi nè. Cái bánh của mình nó xốp nè. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.